được gặp lại quý vị trong chương trình Câu chuyện kinh doanh trên kênh truyền hình FBNC. Và trong câu chuyện ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng trò chuyện với ông Olivier de Bayser, là tổng giám đốc của công ty Saint-Gobain Việt Nam. Vâng, kính thưa quý vị, trước khi đi vào cuộc trò chuyện với ông Olivier thì chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn phim ngắn nói về thị trường thạch cao tại Việt Nam. Theo Bộ Xây dựng, tỷ lệ đô thị hóa tại Việt Nam sẽ đạt tới 45% vào năm 2020. Sự ra đời nhanh chóng của các đô thị hiện đại đang kéo theo bài toán khó về việc sử dụng vật liệu xây dựng thân thiện với môi trường, góp phần cho sự phát triển bền vững. Thạch cao được coi là một vật liệu xanh, bền vững, hứa hẹn sẽ phát triển mạnh trong tương lai gần, bất chấp những rào cản trước mắt. Hiện nay, tỷ lệ sử dụng thạch cao tại Việt Nam rất thấp, đồng nghĩa với tiềm năng thị trường còn để ngỏ. Trên thế giới, thạch cao từ lâu đã được sử dụng như một trong các vật liệu xây dựng phổ biến. Trong khi tỷ lệ sử dụng thạch cao trên đầu người ở các nước châu Âu và khu vực Bắc Mỹ lên đến 10 đến 11 m2 một người một năm, và ở các nước châu Á phát triển là 3 đến 4 m2 một người một năm, thì tại Việt Nam, con số này mới chỉ dừng lại ở mức 0,5 m2 một người một năm. Với tổng mức tiêu thụ thạch cao 45 triệu m2, tỷ lệ sử dụng tường thạch cao tại nước ta mới chỉ tương đương 1% so với tỷ lệ sử dụng tường gạch. Một trong những lý do khiến xu thế sử dụng thạch cao chưa thể bùng nổ mạnh mẽ tại thị trường Việt Nam vì bản thân gạch nung và đất sét đã được dùng như một thói quen hàng ngàn năm nay, và mặc nhiên đã đáp ứng được các tiêu chuẩn xây dựng nên thường là loại vật liệu được các kiến trúc sư đưa vào thiết kế. Ngoài ra, do chưa quen với loại vật liệu này, người dùng tại Việt Nam vẫn còn có những ngộ nhận về tường thạch cao như tường thạch cao không an toàn, lắp đặt tốn kém và thạch cao chỉ phù hợp cho trần chứ không phải cho tường. Tuy nhiên, trong xu hướng phát triển tự nhiên, việc sử dụng các vật liệu xây dựng bền vững, thân thiện với môi trường như thạch cao để thay thế cho các loại vật liệu truyền thống sẽ là tất yếu. Xét có cái tiện ích trong quá trình vận chuyển, quá trình sử dụng, quá trình quản lý, quá trình bảo hành, thì rõ ràng thạch cao nó là một trong những cái vật liệu được quan tâm nhất. Còn cái hiệu quả của nó thì chúng ta trông thấy thạch cao đảm bảo này, thứ nhất nó là một trong những vật liệu chống cháy. Thạch cao là một cái loại vật liệu mà khi hoàn thiện rồi mình cứ cảm nhận nó giống như là cái bức tường xây tố bình thường, nó rất là quen mắt, rất là thân thiện với chính bản thân chúng ta. Đó là cái việc của thạch cao. Hay là thạch cao khi lắp đặt phải nói là chỉ cần hướng dẫn đơn giản, hướng dẫn nhanh thì cái người lao động phổ thông qua một khóa tập huấn người ta có thể làm một cách thành thạo đơn giản. Thêm bước nữa nói về cái lĩnh vực về kinh tế chẳng hạn, thì rõ ràng thạch cao là một trong những phương pháp chọn lựa khôn ngoan, đảm bảo cái giá thành phù hợp. Nó có thể sử dụng trong cái công trình 5 sao và đồng thời nó cũng có thể sử dụng trong một công trình bình thường. Hiện nay, thay cho các loại gạch nung đất sét gây ô nhiễm môi trường, vật liệu xanh như thạch cao đang trở thành xu hướng trong xây dựng công nghiệp lẫn dân dụng. Rất nhiều công trình thương mại tại Việt Nam đã sử dụng không chỉ trần mà tường thạch cao như Vincom Plaza, Kumho Asiana, cho tới các công trình có căn hộ dân dụng như King Nam Landmark Tower Hà Nội, Indochina Plaza hay Star Tower Hà Nội. Quan tâm đến sử dụng vật liệu thay thế cho các vật liệu truyền thống đất sét nung, không chỉ là quan tâm đến thạch cao không, còn quan tâm lĩnh vực khác nữa. Tuy nhiên, ở địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, hai thị trường chủ chốt này, thì thị trường rõ ràng đã bắt nhịp được cái quan điểm ứng xử với cái ngôi nhà, với cái vật liệu thân thiện môi trường, thì chúng tôi đã làm rất là có nhiều cố gắng. Tất nhiên cần phải cố gắng hơn nữa, cần phối hợp hơn nữa với những nhà sản xuất, những nhà tư vấn, những nhà chủ đầu tư để cái việc này nó phải lan tỏa, để làm cho mọi người cùng làm thì điều đó mới tốt được. Hello, thank you very much for joining us today. Xin chào. Thank you. According to the video clip, gypsum hasn't been used much in Vietnam for construction, and it is not only the opportunity but also a challenge for companies that have been producing like plastic wall or ceiling. So, in your opinion, what is the much more noticeable opportunity or challenge? I think it's a big opportunity because, as you said, it's not a material that has been used a lot in Vietnam. The consumption per person in Vietnam is 0.5 square meters per habitant. When countries like in Thailand, it's 1 square meter per habitant. In Korea, 3.4. In Japan, 4. So obviously, it's an opportunity. It's also a challenge because it's not a well-known material. So we need to change the perception and the habits of construction from people. Okay.
Many companies, including Saint-Gobain, assume that the Vietnam market difficulty is all about consumers' mistake in assessing the features of plaster wall and ceiling. So why does this happen, do you think? Again, I think that people are used to some construction materials, such as bricks. They have been using bricks in Vietnam for centuries. So it will be difficult, and it is difficult for them to change straight away. Second thing is that gypsum is not a raw material that exists in Vietnam. The rock itself is not existing. So for the old generations, they have not been used about this material. Now, what we have to know is that the gypsum has been used for centuries and centuries. You have to know that in the Egyptian people, in the pyramids, they have been using thousands of years ago the gypsum. So we are talking about 3,300 years ago that it has been used. So it is not a new material. So people have not to be scared of this material. Okay, thank you very much. As far as I can observe, plaster wall has mostly been used in large commercial building. Meanwhile, plaster ceiling has been used in like small new house or a renovated house. So what make the difference? What would you comment about that? Yes, obviously that the big consumption of the plasterboard today, it's in commercial buildings, in hotels, commercial centers, offices, where the installation, it's very convenient. For the installers, they gain speed, they gain cost, and probably also there is less people to convince about the perception we were just talking before. For the residential, for the houses, your house, I don't know, but many houses in Vietnam now are using the plasterboard mainly for the ceilings as a decorative product. It provides a lot of aesthetic, and again, we hope that little by little we will convert it to the walls. Okay. Gyproc products from Saint-Gobain has been existing in Vietnam for a while and been known pretty well by consumer. So what is Gyproc's plaster market position in Vietnam now? In Vietnam, for the past 4 or 5 years, we are leading this market. We have got an inquiry, a study done by a consulting group called FTA that shows that we are market leaders in this industry. We also had CBRE, who is also a consultant, that has shown that our brand is also the leading brand in this market. Okay, so thank you very much. We'll get back after a short break. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa có cuộc trò chuyện cùng ông Olivier de Bayser là tổng giám đốc của công ty Saint-Gobain Việt Nam về thị trường trần và vách thạch cao, và chúng ta sẽ quay trở lại sau một vài ít phút giải lao.